Kính thưa đồng bào, kính thưa quý vị, hôm nay tôi sẽ trình bày cùng đồng bào quý vị một đề tài cấp thiết và quan trọng. Về cái đề tài này liên hệ đến Hiệp định Paris được ký ngày 27 tháng Giêng năm 1973. Sở dĩ hôm nay tôi trình bày đề tài này cùng quý vị đồng bào quý vị là bởi vì có những người lên livestream xuyên tạc, làm họ có khuynh hướng là hướng dẫn dư luận quần chúng vào trong cái mục đích chiến lược của họ. Như tôi đã biết đó, là trên căn bản nó có hai cái hướng về chiến lược khác nhau. Một cái chủ trương là lực lượng quần chúng nổi dậy, tổng đình công, tổng biểu tình, bất tuân dân sự để họ lật đổ Đảng Cộng sản Hà Nội, Nhà Cộng sản Hà Nội. Thì cái lực lượng này thì chúng ta đã biết đó là lực lượng nào rồi. Thì họ chủ trương là biểu tình, tổng bài thị, bất tuân dân sự, cái dùng nhờ dựa vào cái lực lượng quần chúng, họ dựa vào lực lượng quần chúng nổi lên để mà lật đổ Nhà Cộng sản Hà Nội. Thì đây là cái hướng đi của người mặt trận, của lực lượng mặt trận giải phóng miền Nam, tức là của Cộng sản miền Nam. Cái lực lượng này á, sau năm 1977 họ bị triệt tiêu hoàn toàn sau một đêm bởi cái lực lượng Cộng sản Hà Nội. Nhưng mà họ vẫn còn, bây giờ họ chuyển đổi sang hình thái một danh xưng khác để mà tránh đi cái sự mà cái tâm lý không được thiện cảm với họ do cái tiền tích gây tội ác của họ đối với người dân miền Nam. Thì cái lực lượng này á, nó chủ trương là lực dựa và họ chủ trương là kêu gọi cho người dân nổi lên để từ đó họ cướp chính quyền, lật đổ Đảng Cộng sản Hà Nội, lật đổ Nhà Cộng sản Hà Nội. Và một cái chiến lược thứ hai là dựa vào trong Hiệp định Paris, dựa vào luật pháp quốc tế để mà khởi động lại Hiệp định Paris, để mà lấy lại quyền làm chủ đất nước cho người dân. Tức là dùng cái luật pháp quốc tế để mà lấy lại quyền làm chủ đất nước cho người dân. Thì cái chiến lược này nó dựa vào trong luật pháp quốc tế. Nó có hai vấn đề mà hai cái chiến lược nó đối nghịch với nhau. Mặc dù hai cái này cùng có một cái mẫu số chung là lật đổ Đảng Cộng sản Hà Nội, nhưng một cái đó, nó thêm một cái chiến lược của người Cộng sản miền Nam, tức là mặt trận giải phóng miền Nam. Mà mặt trận giải phóng miền Nam trước đây nó là công cụ nối dài của Cộng sản Hà Nội. Chính cái mặt trận Cộng sản miền Nam này nó gây sự tăng tốc đau thương cho người dân miền Nam, khi mà nó là bàn tay nối dài để mà tạo cái cơ hội cho người Cộng sản Hà Nội dùng quân lực, võ trang, công cụ chiến tranh mà cưỡng chiếm lãnh thổ bất hợp pháp của miền Nam Việt Nam. Bây giờ lực lượng này nó đã thay đổi bằng những danh xưng khác, nhưng bản chất nó cũng là Cộng sản miền Nam mà thôi. Bây giờ họ không thể nào, cái lực lượng này không thể nào mà kêu gọi quần chúng lên được. Tại quần chúng bây giờ, người dân Việt Nam bây giờ họ rất thông minh, họ rất hiểu biết. Vì thế cho nên họ không bao giờ mà trúng vào cái mưu kế của người Cộng sản miền Nam mà đứng lên nổi dậy. Như là cái sự ý muốn của Cộng sản miền Nam là kêu gọi người dân nổi dậy để mà lật đổ Nhà Cộng sản Hà Nội.
Vì cái lời kêu gọi của người cộng sản Việt Nam, của những cái thành phần cộng sản Việt Nam, nó không có cái giá trị vào người dân Việt Nam nữa, cho nên mà họ sẽ nghĩ rằng lý do sao như vậy là bởi vì đa số người dân Việt Nam bây giờ người ta dựa vào hiệp định Paris, người ta người ta sẽ lấy hiệp định Paris làm chuẩn định để mà thay đổi chế độ cộng sản Hà Nội, để lật đổ cộng sản Hà Nội, để lại quyền làm chủ cho người dân Việt Nam. Cho nên họ trông ngóng vào chính phủ giai đoạn thời của Việt Nam Cộng Hòa dưới sự lập của Thủ tướng Đặng Bình Quân. Vì thế cho nên cái sự kêu gọi của những cái phe nhóm, những cái thành phần trong của mặt trận giải phóng miền Nam nó không có hiệu quả. Kêu gọi không ai đứng lên, không ai biểu tình, không ai tổng đình công, không ai bất tử nhân sự. Vì thế họ mới đưa ra một số các nhân vật, họ mua chuộc một số nhân vật làm livestream để mà nhằm triệt tiêu hóa cái sự suy nghĩ này của người dân Việt Nam. Họ làm cho người dân Việt Nam không còn tin tưởng vào hiệp định Paris nữa. Đừng làm cho người dân Việt Nam đừng ở trong ngóng vào ở bên ngoài vào chính phủ giai đoạn thời của Việt Nam Cộng Hòa dưới sự lãnh đạo của Thủ tướng Đặng Bình Quân, vào cái hiệp định quốc tế được ký ngày 27 tháng Giêng năm 1953, mà ở đó Cộng sản Hà Nội đã vi phạm nghiêm trọng cái hiệp định này. Họ tìm một cách để mà họ vô hiệu hóa cho người dân Việt Nam, người dân trong nước đừng có tin tưởng mạnh vào hiệp định Paris có thể mở ra lại được. Cho nên họ đưa nhiều cái phím luận, nhiều cái nói rất là không có trình độ. Nói rằng hiệp định Paris này Việt Nam cũng không có ký, tức là tổng thống Nguyễn Văn Thiệu không có ký, rồi họ nói úp mở là tổng thống Nguyễn Văn Thiệu đầu tiên không ký, sau cùng quyết định ký, thì cái phái đoàn của tổng thống Nguyễn Văn Thiệu đi là cái đoàn của tổng trưởng ngoại giao là ông Trần Văn Lắm. Khi ông Trần Lắm là cựu tổng trưởng ngoại giao qua bên Pháp, thì họ bảo rằng là Mỹ không cho vào, và họ nói rằng chỉ có 3 phái đoàn là phái đoàn Mỹ, phái đoàn của Cộng sản Hà Nội và phái đoàn của Cộng sản miền Nam có mặt để ký mà thôi, không có phái đoàn của ông Trần Lắm của phía Việt Nam Cộng Hòa. Thì đây là một vấn đề mà đưa ra một vấn đề mà xuyên tạc không đúng, hoặc xuyên tạc tin tức, xuyên tạc cái sự thật để mà nhằm hướng dẫn dư luận người dân Việt Nam vào trong mục đích của họ, trong cái chiến lược của họ là làm cho người dân Việt Nam đừng có tin tưởng vào hiệp định Paris có thể mở ra được, để mà đừng có chịu vào đó đi theo trong cái chiều hướng của họ là người dân phải nổi dậy lên. Nhưng mà đây là một điều hết sức là sai lầm, và họ rất là có một cái sự suy nghĩ, một việc làm hơi gọi là thiếu trình độ. Vì cái này họ không có thể mà dùng cái này để hướng dẫn dư luận để qua mắt được người dân Việt Nam được. Bởi vì thế này, đây là một cái vấn đề, là một cuộc về hiệp định quốc tế mà liên hệ cả 4 bên: Mỹ, Cộng sản Hà Nội, Việt Nam Cộng Hòa và Mặt trận Giải phóng miền Nam, và bảo rằng chỉ có 3 bên kia ký mà không có Việt Nam Cộng Hòa. Họ đưa đủ thứ nào, họ đưa ra vấn đề mà phái đoàn của Ngoại trưởng Trần Văn Lắm, không được cho vào, rồi bảo là chỉ có 3 phái đoàn ký thôi, rồi họ nói úp mở về vấn đề mà quyết định ký của tổng thống Nguyễn Văn Thiệu. Thì đây đó mục đích chính của vấn đề này là họ muốn là làm cho người dân Việt Nam trong nước đừng có tin tưởng vào hiệp định Paris nữa.
Do đó đừng có dựa vào chính phủ quốc gia lâm thời của Việt Nam Cộng Hòa với sự lập của Thủ tướng Đặng Bình Quân nữa, mà người dân Việt Nam phải vùng lên, phải nổi lên, phải nổi dậy lên, phải đứng lên, phải bất tu dân sự cùng với họ để mà lật đổ giải thể Đảng Cộng sản Hà Nội, tức là lật đổ nhà cầm quyền Cộng sản Hà Nội. Kính thưa quý vị, như chúng ta biết là nước Mỹ là một siêu cường quốc giữ một vị trí rất quan trọng trên thế giới và chỉ có một vai trò là giữ gìn an ninh trên toàn thế giới, giữ gìn sự trật tự an ninh trên toàn thế giới. Thế nên Mỹ là một nước rất tôn trọng luật pháp quốc tế. Chính vì vậy cho nên Tổng thống Nixon đã ra lệnh cho Ngoại trưởng Kissinger tới lui nhiều lần để ông Kissinger thuyết phục Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu để mà ký cái hiệp định chiến này, khôi phục lại cái hòa bình cho vấn đề Việt Nam. Ở trong vấn đề mà thuyết phục này thì ông Kissinger đã đi tới lui nhiều lần để gặp Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu để thuyết phục Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu. Thì phải biết rằng đó là người Mỹ họ tôn trọng luật pháp quốc tế như thế nào. Vì một hiệp định quốc tế như vậy không thể được thiếu vắng bất cứ một phía nào hết. Vì cái này sau khi ký rồi nó còn chuyển lên cho Liên Hợp Quốc, cho Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc duyệt xét và ký. Cho nên mọi việc làm nó phải hoàn toàn là hợp pháp. Cho nên vấn đề mà bảo rằng đó là phái đoàn của Ngoại trưởng Trần Văn Lắm đến Pháp và không được Mỹ cho vào, đây là vấn đề mà xuyên tạc sự thật nhằm hướng dẫn dư luận quần chúng Việt Nam, nhất là trong nước, đi vào cái chiều hướng của riêng họ để mà vô hiệu hóa cái giá trị của hiệp định Paris, để cho người dân Việt Nam trong nước đừng có nên dựa vào cái hiệp định Paris để mà trông ngóng ở lực lượng bên ngoài, trông ngóng về chính phủ dân lâm thời của Việt Nam Cộng Hòa, của Thủ tướng Đặng Bình Quân, mà phải người dân Việt Nam trong nước phải nổi lên, phải đứng lên, nổi dậy lên để mà lật đổ cái nhà cầm quyền Cộng sản Hà Nội, để cái đó là người thủ lãnh thuộc mặt trận Việt Nam, người lãnh tụ của thuộc mặt trận Việt Nam sẽ đứng lên làm lãnh tụ để mà giành lấy quyền cai trị đất nước. Đây là trong cái chiến lược của người mặt trận giải phóng Việt Nam, như chúng ta đã biết từ xưa nay rồi. Và cái người mặt trận giải phóng Việt Nam này họ bỏ tiền, họ mua rất nhiều thành phần livestream để mà thực hiện điều này, để mà nhằm hướng dẫn sai lầm về trong sự xuyên tạc sự thật, để mà hướng dẫn quần chúng Việt Nam vào trong một cái chiến lược của họ. Cho nên không có chuyện mà Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu không ký. Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu đồng ý ký hiệp định Paris 1973 và phái đoàn của Ngoại trưởng Trần Văn Lắm có mặt tại Pháp trong cái cuộc ký kết đó. Và trong cái cuộc ký kết đó nó có bốn phía, bốn bên là người đại diện chính phủ Mỹ, người đại diện cho Cộng sản Hà Nội, người đại diện cho Việt Nam Cộng Hòa của Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu, và người đại diện cho mặt trận giải phóng miền Nam. Có bốn bên với bốn người tổng toàn quyền đại diện cho bốn phe đến ký trong cái hiệp định Paris vào ngày 27 tháng Giêng năm 1973. Và dưới đây là những video clip
Từng phần tôi sẽ trích dẫn để cho đồng bào quý vị xem và nghe qua, để biết được là cái thủ đoạn trong chiến lược của lực lượng này nó như thế nào, để cho đồng bào quý vị biết, để tránh đi những sự mà bị vào cái mưu kế của họ. Kính thưa đồng bào, kính thưa quý vị, dưới đây là trích dẫn phần ký kết chính thức của bốn bên về hiệp định đình chiến và phục hồi lại hòa bình cho Việt Nam, được ký kết tại Pháp ngày 27 tháng Giêng năm 1973 giữa bốn phái đoàn Mỹ, Việt Nam Cộng Hòa, Cộng sản Bắc Việt và Cộng sản miền Nam. Thì phần trích dẫn này được tôi lấy từ trong bản tiếng Anh chính thức, và tôi trình bày đây cho đồng bào quý vị xem, để quý vị đồng bào quý vị có thể hiểu được những cái gì mà người bạn trẻ Đăng Solomon nói nó không được là chính xác, nó không được trung thực, và cái cách nó là hướng dẫn lưu dư luận sai lệch về hiệp định Paris 1973 để mình nhằm vô hiệu hóa cái vấn đề tái khởi động lại hiệp định Paris từ người dân trong nước, để mà thực hiện cái mưu đồ không được mà chân chính lắm của họ, nhằm mà thúc đẩy người dân trong nước nổi lên để lật đổ nhà cầm quyền Cộng sản Hà Nội. Và dưới đây là phần trích dẫn về cái buổi ký kết hiệp định bốn bên của bốn phái đoàn Mỹ, Việt Nam Cộng Hòa, Cộng sản Bắc Việt và Cộng sản miền Nam tại Pháp. Và bản này được trích dẫn từ bản tiếng Anh. Xin mời đồng bào quý vị xem cái bản chính thức này. Hiệp định ngưng bắn và phục hồi hòa bình tại Việt Nam. Hiệp định này sẽ đi vào hiệu lực hoàn toàn khi có chữ ký của các thành phần đại diện các bên. Tham dự hòa đàm Paris về Việt Nam. Tất cả các bên liên hệ tuyệt đối thi hành nghiêm chỉnh hiệp định này với tất cả các điều khoản của nó. Làm tại Paris ngày 27 tháng Giêng năm 1973 bằng tiếng Việt và tiếng Anh. Bản văn tiếng Việt và tiếng Anh là chính thức và hợp pháp. Đại diện cho chính phủ Hoa Kỳ, Mr. William B. Rogers, đại diện cho chính phủ Việt Nam Cộng Hòa, Trần Văn Lắm, Bộ trưởng Ngoại giao. Đại diện cho chính phủ Dân chủ Cộng hòa Việt Nam, Nguyễn Duy Trinh, Bộ trưởng Ngoại giao.
đại diện cho cách mạng lâm thời, Chính phủ Cộng hòa miền Nam Việt Nam, Nguyễn Thị Bình, Bộ trưởng Ngoại giao. Kính thưa đồng bào, kính thưa quý vị, còn về vấn đề mà người bạn trẻ này đưa ra liên hệ đến giáo sư Nguyễn Quang Bích trước đây, thì cái tổ chức của giáo sư Nguyễn Quang Bích trước đây là một tổ chức tư nhân có tính cách từ thiện. Tổ chức này nó không phải là một chính phủ, nó chỉ là một tổ chức tư nhân, nó có tính cách là từ thiện, nó khác. Vì khi mà nói chuyện với cấp quốc gia với nhau nha, giữa một quốc gia với một quốc gia với nhiều quốc gia, thì phải một sự nói chuyện trên cấp bậc chính phủ, giữa chính phủ với nhau, chính phủ một nước này với chính phủ của những nước khác, chính phủ của nước này với chính phủ nước kia, chứ không có một cái tổ chức tư nhân với một chính phủ, không có chuyện đó. Và vì thế cho nên cái tổ chức của ông giáo sư Nguyễn Bích nó cách là một tổ chức tư nhân và mang cách từ thiện, nó không có tính cách của một chính phủ, vì nó không có cái tư cách, nó không có một cái tư cách về các luật pháp quốc tế để mà nói chuyện với một cấp chính phủ được. Mà ở hiện tại bây giờ trên thế giới chỉ có một chính phủ duy nhất, chính danh và chính nghĩa, và được chính phủ Mỹ công nhận, cũng như 28 nước Âu Châu công nhận, đó là chính phủ quốc gia Việt Nam lâm thời của Việt Nam Cộng Hòa dưới sự lãnh đạo của Thủ tướng Đặng Quân hiện tại bây giờ. Đây là chính phủ duy nhất, chính danh, chính nghĩa và được quốc tế 28 nước công nhận, cũng như được chính phủ Mỹ công nhận và yểm trợ, giúp đỡ. Và chính phủ này được quyền hoạt động trên lãnh thổ của Mỹ, cũng như đã được phép chính phủ Mỹ bật đèn xanh để mà thành lập quân đội, tái lập lực lượng quân lực Việt Nam Cộng Hòa trên lãnh thổ của Mỹ. Hiện tại tổ chức cái chính phủ này của Thủ tướng Đặng Quân đang tổ chức rất nhiều khóa học về quân sự, cũng như những cái vấn đề liên hệ về vấn đề chuyên môn, chính trị và về chiến lược, đang đào tạo nhiều cấp cán bộ trung cấp để có thể ứng chuyển với tình hình sắp tới của Việt Nam. Còn cái tổ chức của giáo sư Nguyễn Bích là một tổ chức tư nhân, và tổ chức này mang cách từ thiện, nó không phải là một chính phủ, nhớ rõ vậy. Vì thế cái tổ chức này không có thể nói là một đại diện cho tất cả người dân Việt Nam để mà nói chuyện với những nước khác không. Khi nói chuyện nước khác là trên cấp bậc chính phủ với một chính phủ, chứ không phải là một tổ chức với một tổ chức tư nhân với một chính phủ được, không có chuyện đó. Mình nhớ kỹ như vậy. Cho nên cái tổ chức của giáo sư Nguyễn Bích chỉ là một tổ chức tư nhân mang cách từ thiện trước đây. Và ông Nguyễn Hồng Bích, giáo sư Nguyễn Bích đột quỵ chết trên chuyến phi cơ đi họp ở Philippines về Biển Đông, không phải là do ông Nguyễn Bích đi liên hệ đến Liên Hợp Quốc rồi do vấn đề mà không đạt được như người bạn trẻ Salmon nói á, rồi bị đột quỵ. Đó là điều sai lầm. Đây là cái suy diễn một chiều, và cách là xuyên tạc nhằm bóp méo cái dư luận để mà hướng dẫn dư luận quần chúng vào trong cái khía cạnh riêng của người bạn trẻ này cho một lực lượng nào đó. Nó không đúng, nó sai. Là vì trên căn bản Hiệp định Ba Lê chỉ cần 6 nước trong 12 nước đồng thuận khởi động Hiệp định Ba Lê thì Hiệp định Ba Lê sẽ được khởi động lại. Cho nên vấn đề đó đi từ 6 nước chứ không phải đi từ Liên Hợp Quốc. Cho nên khi mà 6 nước đồng thuận tái khởi động lại Hiệp định Ba Lê thì Hiệp định Ba Lê sẽ tái khởi động lại qua sự kêu gọi của Liên Hợp Quốc.
Cho nên vấn đề nó đi vào trong 6 nước, chứ không phải đi vào Liên Hợp Quốc trước. Và đồng thời nó không phải là giáo sư người Mỹ được 12 nước như người bạn trẻ nói là giáo sư người Mỹ này đã được sự ủng hộ, sự đồng ý của 12 nước, là nói không đúng. Làm sao mà 12 nước được? Trong 12 nước nó có Nga, Xô, Trung Quốc và Cộng sản Bắc Việt, vân vân. Không lẽ giờ Cộng sản Bắc Việt với Trung Quốc với Nga, Xô đồng ý cho ông giáo sư Nguyễn Bích tái khởi động Hiệp định Ba Lê lại để gây cái sự bất lợi cho nhà cầm quyền sống Hà Nội? Cho nên vấn đề mà cái người bạn trẻ nói nó có cách mâu thuẫn, nó không nhất quán, và mục đích của người bạn trẻ này á, là làm hướng dẫn dư luận quần chúng Việt Nam trong nước theo một chiều hướng của riêng của một cái lực lượng nào đó mà người bạn trẻ này đang hoạt động cho lực lượng đó. Nó nhằm là hướng dẫn dư luận sai lầm để nói lên là cái hiệp định Ba Lê nó không có giá trị và không thể nào mà khởi động lại. Cái ý định, cái ý muốn của người bạn trẻ này khi làm livestream này cho một lực lượng nào đó, mà đồng bào quý vị đều biết lực lượng này là lực lượng nào rồi, thấy không? Thì cái người bạn trẻ này đã làm một livestream hướng dẫn dư luận một cách rất là sai lầm mà không có trình độ. Cho nên khi mà đồng bào quý vị nghe cái này, quý vị thấy là một sự rất là mâu thuẫn, rất là phi lý và không thể chấp nhận được. Không bao giờ mà một nước Nga, Xô, Trung Quốc và Cộng sản Bắc Việt là đi ủng hộ cho giáo sư Nguyễn Bích làm câu chuyện một cái phương hại cho nhà cầm quyền Cộng sản Hà Nội khi mà tái khởi động lại hiệp định Ba Lê. Đó. Mà trong vấn đề hiệp định Ba Lê là chỉ cần 6 nước thôi, 6 nước thôi, chỉ cần 6 nước đồng thuận tái khởi động lại hiệp định Ba Lê thì hiệp định Ba Lê này sẽ tái khởi động lại do sự kêu gọi của Liên Hợp Quốc thôi. Tức là nó đi vào trong 6 nước trước chứ không phải đi vào Liên Hợp Quốc trước. Anh nhớ kỹ như vậy. Cho nên cái người bạn trẻ này đã đưa lên một livestream để mà nhằm hướng dẫn cái dư luận quần chúng Việt Nam trong nước sai lầm về vấn đề hiệp định Ba Lê để nhằm vô hiệu hóa cái sự khởi động lại hiệp định Ba Lê, vô hiệu hóa cái sự khởi động hiệp định Ba Lê với một ý đồ, với một thủ đoạn để cho người dân trong nước đừng có tin tưởng vào cái sự tái khởi động lại hiệp định Ba Lê, để mà không có mong chờ về cái lực lượng bên ngoài. Tức là lực lượng bên ngoài đó là chính phủ cái lâm thời của Việt Nam Cộng Hòa với sự lãnh đạo của Thủ tướng Đặng Quân đang tiến hành để mục đích là khích động người dân trong nước theo cái chiến thuật của họ, theo cái kế hoạch của họ là tổng nổi dậy, tổng đình công, bắt tu nhân sự, để mà dựa vào đó cái lực lượng này cướp chính quyền. Chỉ thế thôi. Cho nên đây là một vấn đề mà một cái livestream nói lên một vấn đề nó rất rõ ràng mà không có chính xác, nhằm xuyên tạc sự thật, là một cái livestream không có trình độ, không có giá trị. Và người làm cái này chứng tỏ là họ không có một trình độ gì cả. Cách nói chuyện nó rất lặp lửng, mơ hồ, không chính xác. Khi mà mình nói một câu chuyện mà mình nói rằng ý kiến tôi như vậy đó ý kiến của tôi như vậy là như thế nào? Khi mình đưa ra vấn đề mình phải có dẫn chứng đàng hoàng, mình có kết luận và dẫn chứng, hướng dẫn một vấn đề bằng cái sự chứng minh, bằng một sự dẫn chứng rõ ràng, chứ không thể là mình lập lờ đưa ra những vấn đề ý kiến của mình tầm bậy tầm bạ, rồi không biết là có ký, là Việt Nam Cộng Hòa có ký hay là không ký trong một bản hiệp định quốc tế như vậy, mà bảo là có ký không có ký là một chuyện hết sức là ngớ ngẩn, thiếu một cái đầu óc về trình độ về vấn đề luật pháp quốc tế, không thể được. Và dưới đây là xin đồng bào quý vị hãy nghe cái phần nói chuyện của người bạn trẻ đăng salmon này trong cái video clip dưới đây. Thấy trước đó thì gồm có là vợ chồng ông giáo sư Nguyễn Ngọc Bích, rồi cũng đã thành lập cái ủy ban gọi là Ủy ban lãnh đạo lâm thời Việt Nam Cộng Hòa, không có thủ tướng, không có tổng thống.
được thành lập vào tháng 10 năm 2012 đã gửi thỉnh nguyện thư gồm trên 30.000 chữ ký kêu gọi Liên Hợp Quốc tái lại cái hiệp định Paris và đưa cái hiệp định Paris đó ra ánh sáng, phục hồi cái hiệp định Paris đó nhằm trả lại danh dự và công bằng cho hơn 40 triệu quân dân cán chính Việt Nam Cộng Hòa. Và cái thỉnh nguyện thư này được gián tiếp xác nhận là cái Ủy ban Chính phủ lâm thời Cộng Hòa là một cái chính phủ lưu vong của một quốc gia Việt Nam Cộng Hòa ngoài lãnh thổ. Và ông Nguyễn Ngọc Bích là cựu tổng giám đốc Việt Nam Thông tấn xã trước năm 1975 và ông ta là chủ tịch Hội nghị toàn quốc người Việt tị nạn tại Hoa Kỳ, và ông ta đã từ trần hồi năm ngoái. Thì chúng ta thấy rằng ông ta trên cái con đường ông ta đi đã có 12 nước công nhận rằng cái hiệp định Paris này để giúp ông ta đưa cái hiệp định hòa đàm Paris này ra ánh sáng. Nhưng khi ông ta vào được tới Liên Hợp Quốc rồi, khi ông ta về và rồi trên cái chuyến bay tới Philippines để tham dự cái hội nghị về Biển Đông năm ngoái thì ông ta bị đột tử ở trên máy bay chết. Thì Đăng nghĩ có thể rằng ông ta bị sốc khi biết rằng Tổng thống Thiệu không ký hiệp định Paris. Tại vì tới phút chót Tổng thống Thiệu quyết định ký thì phái đoàn của Trần Văn Lắm qua tới Paris ngày 20 tháng 1 thì tới ngày 27 tháng 1 họ không cho phái đoàn Việt Nam Cộng Hòa vào. Và họ đã đơn thương, Mỹ đã đơn thương ký với Bắc Việt và với cái gọi là chính phủ Việt Nam lâm thời. Đó là câu hỏi thứ nhất, Đăng không dám khẳng định, đó chỉ là câu hỏi đang đặt ra cho mọi người. Câu hỏi đang đặt ra cho mọi người. Kính thưa đồng bào, kính thưa quý vị, còn về vấn đề mà sự tồn tại hoặc sự không tồn tại của Mặt trận Giải phóng Việt Nam, tức là của Đảng Cộng sản Việt Nam, là vấn đề nó không có thành vấn đề. Bởi vì sau cuộc chiến tranh 1975, sau cái trận chiến 1975, thì tất cả mọi người trên thế giới đã thấy rõ rằng Cộng sản miền Nam chính là bàn tay nói dài của Cộng sản Bắc Việt. Nó chỉ là một mà thôi. Thế nên khi mà Cộng sản Việt Nam, khi chúng ta dùng nói Cộng sản Việt Nam là ta đã dùng tổng thể là Cộng sản Bắc Việt và Cộng sản miền Nam. Thì khi mà sau năm 1975, khi Cộng sản Việt Nam đã cưỡng chiếm được lãnh thổ của Việt Nam, của miền Nam Việt Nam, của Việt Nam Cộng Hòa, và tuyên bố thống nhất đất nước từ Nam đến Bắc, thì họ cùng nhau cai trị đất nước trên toàn thể Việt Nam. Nên không có vấn đề phân biệt giữa Cộng sản Hà Nội và Cộng sản miền Nam, mà chỉ là Cộng sản Việt Nam, nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam. Đất nước Việt Nam từ năm 1975, sau khi họ tuyên bố thống nhất, thì cái nhóm Cộng sản Việt Nam đã toàn trị, thống trị toàn bộ Việt Nam từ Nam đến Bắc, và họ cai trị người dân Việt Nam dưới một cái chế độ khắc nghiệt, độc tài, toàn trị, đó là Cộng sản. Cho nên từ sau năm 1975 thì chỉ có vấn đề nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam, nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam, và nó liên tục từ đó, từ năm 1975 cho đến bây giờ. Vì thế cho nên Cộng sản Việt Nam nó cũng chính là Cộng sản Việt Nam, nó chỉ là một. Cho nên không hề có phân biệt giữa Cộng sản Hà Nội và Cộng sản miền Nam. Cái sự phân biệt chỉ có trên nội bộ của riêng họ, trong phe nhóm của họ. Mà trên phương diện về luật pháp quốc tế
thì chỉ có một cộng sản, tức là Cộng sản Việt Nam mà thôi, và nhà nước của Cộng sản Việt Nam. Vì thế vấn đề Việt Nam nó trở thành là cái sự mà đấu tranh, trở thành là vấn đề chiến tranh giữa hai cái chủ nghĩa, hay là hai cái chính thể. Một chính thể là Cộng sản Việt Nam, một chính thể là Việt Nam Cộng Hòa, chỉ có thế thôi, và không có vấn đề không có Cộng sản Việt Nam trong đó nữa. Cho nên vấn đề mà cái sự tồn tại, cái không tồn tại của Cộng sản Việt Nam nó không vấn đề trong vấn đề này. Cho nên cái hiệp định Ba Lê bây giờ nó trở thành một sự liên hệ của hai vấn đề, hai chính thể Cộng sản Việt Nam và chính thể Việt Nam Cộng Hòa, của hai chính phủ mà thôi. Tức là gồm có hai chính phủ, một chính phủ là Cộng sản Việt Nam và một chính phủ là Việt Nam Cộng Hòa. Nó chỉ có vấn đề thôi, nó không có vấn đề sự hiện tồn tại hay không, hay sự tồn tại không tồn tại của Mặt trận Giải phóng Việt Nam nữa. Còn vấn đề mà phân biệt giữa Cộng sản Việt Nam, Cộng sản Bắc Việt, đó là nội bộ của Đảng Cộng sản Việt Nam. Họ nội bộ của họ phân biệt, họ tranh giành về quyền lợi, về tiền bạc, quyền lợi, về cái sự mà quyền hành của họ, đó là riêng của họ thôi. Nhưng mà trong vấn đề về chính thể, về chân luyện và luật pháp thì chỉ có một cách là nhà nước Cộng sản Việt Nam, thế thôi. Thì có vấn đề hiện tại bây giờ cái hiệp định Ba Lê chỉ liên hệ giữa hai phía, một phía là Cộng sản Việt Nam, một phía là Việt Nam Cộng Hòa, chỉ có thế thôi. Cho nên không có vấn đề phải đưa ra như là cái người bạn trẻ Đăng Solomon nói rằng vấn đề bây giờ muốn trở lại hiệp định Ba Lê thì vấn đề mà phục hồi lại tồn tại, phục hồi lại cái sự cho Mặt trận Giải phóng Việt Nam là vấn đề hết sức khó. Đây là một chuyện ngớ ngẩn, không có chuyện đó bây giờ. Vì Cộng sản Việt Nam sau năm 1975 cho thấy rằng nó chính là Cộng sản Hà Nội, bằng tay nó dài, nó chỉ là một thôi. Cho nên sau năm 1975 liên tục từ năm 1975 cho đến bây giờ thì nước Việt Nam chỉ có một chế độ cộng sản, một chế độ cộng sản mà thôi, đó là nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam, nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam. Như vậy thì vấn đề mà hiệp định Ba Lê nó trở thành là cái sự tranh đấu hay là cuộc chiến giữa hai cái thể chế là Cộng sản và Việt Nam Cộng Hòa, thế thôi. Như vậy cái chỉ là một liên hệ của hai phía mà thôi, là nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam và chính phủ của chính thể Việt Nam Cộng Hòa, tức là của Cộng sản Việt Nam và Việt Nam Cộng Hòa thôi. Cho nên nó không phải là một cái mà như mà người bạn trẻ Đăng Solomon đã nói trong những clip dưới đây. Và rồi thật sự muốn đưa cái hiệp định Paris đó ra ánh sáng thì nó còn một điểm nữa mà chúng ta muốn đưa nó ra, thì chúng ta cần phải khôi phục một cái điều. Tại vì nếu mà muốn đưa hiệp định Paris ra ánh sáng và nói rằng chúng ta bỏ cái giả thiết là Việt Nam Cộng Hòa không ký hay là có ký hay không mình bỏ sang một bên, thì nó còn thêm một cái mấu chốt rất quan trọng. Đó là theo cái bản hiệp định Paris á, được ký á, năm 1973 thì trong đó là cái Ủy ban lãnh đạo lâm thời Việt Nam Cộng Hòa, Ủy ban lãnh đạo lâm thời Việt Nam Cộng Hòa, chính phủ cách mạng lâm thời miền Nam Việt Nam á, là cái mặt trận dân tộc giải phóng miền Nam á, là sẽ cùng với Việt Nam Cộng Hòa bầu cử dân chủ tự do thật sự, bầu cử dân chủ tự do thật sự. Thì muốn đưa cái hòa đàm đó trở lại thì ít nhất phải có cái mặt trận dân tộc giải phóng miền Nam Việt Nam sống lại. Mà chúng ta biết rằng cái mặt trận dân tộc giải phóng miền Nam, cái gọi là chính phủ lâm thời cách mạng miền Nam Việt Nam đã bị cộng sản nó dẹp từ năm 1976 rồi. Thí dụ như bây giờ muốn khôi phục lại đó thì trước tiên đó là phải đuổi hết tất cả những người Bắc sau 75
về miền Bắc, đuổi tất cả những người Bắc 75 sau về Bắc, và rồi sẽ có một cuộc bầu cử công khai giữa Việt Nam Cộng Hòa và cái gọi là Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam, chính phủ cách mạng lâm thời miền Nam do Cộng sản Bắc Việt lập ra và đóng quân tại miền Nam theo cái hiệp định Ba Lê đó. Vì vậy mà để làm được điều này, tôi thấy nó càng khó khăn hơn nữa, nó càng khó khăn gấp mấy lần hơn nữa. Vì vậy thiết nghị nước thì cũng mất rồi, miền Nam cũng mất rồi. Cái hiệp định Ba Lê là một cái hiệp định quá tồi tệ mà chính người Mỹ người ta cũng không muốn và cũng không muốn nhắc tới nữa. Và rồi chúng ta đã tốn rất nhiều công sức, tài lực, nhân lực để đưa cái hiệp định đó ra ánh sáng. Thì theo Đăng nghĩ, nếu hai câu hỏi đang đặt ra ngày hôm nay nếu nó là sự thật thì chúng ta không thể nào đưa hiệp định đó trở lại. Vì hiệp định đó thật sự nó chỉ làm lợi cho Mỹ và Bắc Việt. Và nếu Việt Nam Cộng Hòa không ký thì Cộng sản thật sự không vi phạm hiệp định. Và rồi muốn đưa ra thì chúng ta bắt buộc phải đuổi hết những người Bắc sau 75 về thì lại càng khó. Lập lại cái mặt trận dân tộc giải phóng miền Nam lại càng khó hơn, khi mà Cộng sản Bắc Việt nó đã tiêu diệt cái mặt trận này ở năm 76. Nói về cái con đường đấu tranh đất nước ta ngày hôm nay, mất thì chưa mất hẳn, mà còn thì cũng không còn. Chúng ta thấy Cộng sản nó rất là khôn. Kính thưa đồng bào, kính thưa quý vị, cũng như người bạn trẻ này, trong cái phần cuối của cái livestream thì người bạn trẻ Dan Salomon kêu gọi thành lập quân đội. Anh ta kêu gọi thành lập quân đội, anh ta kêu gọi thành lập những nhóm lực lượng nhỏ nhỏ, những lực lượng mà có cấu trúc nhỏ, để mà đúng vào cái thời gian thích hợp sẽ nổi dậy. Thì lúc đó sẽ có một người lãnh đạo ra mà chỉ huy để mà lật đổ nhà Cộng nguyên Cộng sản Hà Nội, lật đổ nhà Cộng nguyên Cộng sản Việt Nam, để mà giành lấy cái quyền cai trị đất nước. Thì cái vấn đề này, cái chủ trương của bạn trẻ này nó cũng giống như là chủ trương của người bạn trẻ Huỳnh Thúc Huy. Cái cấu trúc cũng giống như vậy thôi. Nó cũng giống như là cái chủ trương của người bạn trẻ Huỳnh Thúc Huy là kêu gọi tổ chức nhiều cái nhóm lực lượng nhỏ nhưng mà không có lãnh tụ, mà sau cùng khi nổi lên rồi thì lúc đó sẽ có một lãnh tụ xuất hiện ra để mà chỉ huy, để mà lật đổ nhà Cộng cộng sản Việt Nam, để mà giành lấy cái quyền độc quyền cai trị đất nước. Nó cũng giống vậy thôi, nhưng mà mỗi cách diễn tả đều có một sự lập lờ khác nhau để mục đích là đánh lừa dư luận, đánh lừa quần chúng để mà thực hiện cái mưu đồ của họ thôi. Nhưng mà cái bản chất, cái kiến trúc, cái bản chất, cái cấu trúc của vấn đề mà chủ trương của họ thì hoàn toàn không có khác nhau, hoàn toàn giống nhau. Thì dưới đây là xin đồng bào quý vị hãy nghe cái lời kêu gọi thành lập quân đội ở trong nước á, thành lập quân đội trong nước, trong nội địa Việt Nam, cũng như là kêu gọi là thành lập những nhóm lực lượng nhỏ để mà khi mà có đúng một cái thời điểm thích hợp thì tổng nổi dậy, thì lúc đó sẽ có một người lãnh đạo ra chỉ huy. Thì dưới đây là
cái livestream, cái video clip của người bạn trẻ này. Xin đồng bào quý vị hãy nghe kỹ và suy nghĩ kỹ về cái lời kêu gọi của người bạn trẻ này. Theo cái hiệp định Ba Lê đó. Vì vậy mà để làm được điều này tôi thấy nó càng khó khăn hơn nữa. Nó càng khó khăn gấp mấy lần hơn nữa. Vì vậy thiết nghị nước thì cũng mất rồi, miền Nam cũng mất rồi. Cái hiệp định Ba Lê là một cái hiệp định quá tồi tệ mà chính người Mỹ người ta cũng không muốn và cũng không muốn nhắc tới nữa. Và rồi chúng ta đã tốn rất nhiều công sức, tài lực, nhân lực để đưa cái hiệp định đó ra ánh sáng. Thì theo Đăng nghĩ, nếu hai câu hỏi đang đặt ra ngày hôm nay nếu nó là sự thật thì chúng ta không thể nào đưa hiệp định đó trở lại. Vì hiệp định đó thật sự nó chỉ làm lợi cho Mỹ và Bắc Việt. Và nếu Việt Nam Cộng Hòa không ký thì Cộng sản thật sự không vi phạm hiệp định. Và rồi muốn đưa ra thì chúng ta bắt buộc phải đuổi hết những người Bắc sau 75 về thì lại càng khó. Lập lại cái mặt trận dân tộc giải phóng miền Nam lại càng khó hơn, khi mà Cộng sản Bắc Việt nó đã tiêu diệt cái mặt trận này ở năm 76. Nói về cái con đường đấu tranh đất nước ta ngày hôm nay, mất thì chưa mất hẳn, mà còn thì cũng không còn. Chúng ta thấy Cộng sản nó rất là khôn. Chúng ta không thể đấu tranh trực diện với nó, và càng không có quân đội để mà đứng lên lật đổ nó. Chúng ta thấy như điển hình như vụ Formosa, nỗi đau còn động đó mãi tới ngày hôm nay. Vụ Cha Nam, Cha Thục đó. Và rồi giáo dân thì được bao nhiêu? Chúng ta thấy mỗi cái huyện Quỳnh Lưu, cái huyện Quỳnh Lưu, cái tỉnh Nghệ An đó, tới mấy chục ngàn hộ dân. Hỏi có được bao nhiêu hộ dân là người Công giáo để đứng lên bảo vệ các cha? Còn lại đa số là người của Cộng sản bên lương rồi, toàn là bị Cộng sản nó bị bởi vậy nó đấu tố, nó đánh phá nhà giáo dân này nọ. Thì bây giờ chúng ta không có thể nào, chỉ có thể kêu gào thét ở trên này mà thôi. Và rồi ví dụ như bây giờ ở ngoài nước Đăng không nói, như bây giờ ở trong nước mà nói mà kêu đưa Cha Nam, đưa Cha Thục lên làm lãnh đạo để đứng lên mà đối thoại lật đổ Cộng sản đi, bảo đảm Cộng sản để tìm cách để giết Cha Nam, Cha Thục liền. Nó không giết bằng ánh sáng, nó sẽ giết bằng bóng đêm. Bởi vậy càng khó hơn nữa khi chúng ta thành lập một cái tổ chức công khai để chống lại Cộng sản. Chúng ta thấy Cộng sản nó đang trên đà sụp đổ, nợ công thì chồng chất, cán bộ thì thái hóa. Vậy mà tại sao nó vẫn sống được? Cái điểm đó rất là đơn giản. Thứ nhất, nó có thằng Trung Quốc chống lưng cho nó, thằng Trung Cộng chống lưng cho nó, thì ở đây chúng ta đều biết rất rõ. Nhưng cái điểm nhấn ở đây là nó giỏi bưng bít thông tin. Và Mỹ dân nó rất giỏi bưng bít thông tin. Tất cả các báo chí cho tới đài truyền hình, các nhà báo đều với quyền kiểm soát của nó. Và cái đường lối Mỹ dân của nó như thế nào ở đây chúng ta quá rõ. Vì vậy đang suy nghĩ rất nhiều để muốn lật đổ Cộng sản. Cái đầu tiên ta cần làm đó là làm sao Cộng sản nó càng muốn bưng bít thông tin thì chúng ta càng phải nói sự thật và càng cho người dân biết thông tin từ quá khứ lịch sử cho tới ngày hôm nay. Thì khi mà nó đã không bưng bít được thông tin thì ắt người dân biết hết, hiểu hết thì tự nhiên nó sẽ sụp đổ, dân sẽ đồng lòng đứng lên. Chúng ta thấy những người có trí thức thì người ta sẽ ảnh hưởng tới cái địa vị của họ. Còn cái tầng lớp nông dân, cái tầng lớp công nhân thì người ta cứ đâu có thời gian để mà nghe, đâu có thời gian để mà nói về chính trị. Còn cái tầng lớp nông dân nữa thì chân lấm tay bùn bán lưng cho trời bán mặt cho đất. Dân trí thấp họ lại càng không muốn để nghe chính trị, không muốn hiểu về đất nước nữa. Thì lại một lần nữa Đăng thiết nghĩ, Đăng muốn cho Cộng sản
bưng bít được thông tin thì chúng ta càng nói sự thật. Mà nói sự thật thì bằng cách nào? Thời buổi này, thời buổi công nghệ, thời buổi của internet, chúng ta thấy YouTube, Facebook và nhất là cái livestream. Đăng đã từng kêu gọi rất nhiều ở các clip trước, mọi người cùng làm livestream, không cần phải nói văn nói vẽ, không cần phải nói gì xa xôi, ngay tại địa phương mình sống, mình bị áp bức như thế nào, bóc lột như thế nào, không có quyền tự do như thế nào. Formosa nó tại miền Trung nó như vậy như kia, ở dưới miền Tây thằng cán bộ này đánh dân hay là ăn hối lộ như thế nào, chúng ta nó càng bưng bít thông tin, chúng ta càng lên nói. Mà lên nói thì đâu cần nhất thiết chúng ta phải giơ cái mặt ra chúng ta nói. Nếu chúng ta sợ, chúng ta có thể đeo mặt nạ, chúng ta nói. Đó là cách thứ nhất để chúng ta đánh cộng sản. Đó là làm sao nó càng bưng bít thông tin thì chúng ta càng cho thông tin đến với người dân một cách chính xác nhất, thực tế nhất. Ở một cái làng, một cái xã đó, cái vụ một người dân oan này đó, nhiều khi đâu phải trong làng trong xã đã biết hết đâu. Họ nhiều khi họ còn bận đi làm đi đồ, nhưng khi chúng ta nói họ mới biết. Nó đơn giản là vậy. Ví dụ như vụ Formosa ngoài Hà Tĩnh á, báo chí cũng nói chúng ta livestream, chúng ta nói rầm rầm á, trên Facebook rầm rầm á, nhưng mà giờ nói xuôi về miền Nam coi. Xuôi về miền Nam một tí, xuôi về miền Tây một tí, những người nông dân chân lấm tay bùn cho tới những người công dân, họ nghe, họ biết như vậy nhưng thật sự họ có hiểu mô tê chi mô. Họ cũng biết Formosa cũng đổ biển cá chết nhẽn, nhưng họ thật sự không có thời gian để mà nghe, không có thời gian để mà tìm hiểu, vì thông tin quá bị bưng bít. Và rồi chúng ta làm sao để đấu lại được cái thông tin trái chiều của cộng sản bưng bít? Là chúng ta phải có một cái mạng truyền thông, có nghĩa là nói thẳng nói thật. Nhưng nói thẳng nói thật như thế nào? Chứ không phải muốn lên đó ba la làm sao là cứ nói. Có dẫn chứng hẳn hoi, đi sát vào thực tế, như vậy dân mới tin. Đó là cái điểm thứ nhất Đăng muốn nói tới. Và cái điểm thứ hai nữa là chúng ta phải làm sao cố gắng đào tạo được những người lãnh đạo thật sự ở tại mỗi địa phương, để khi mà ngọn gió, ngọn lửa bùng lên, chúng ta xuống đường có người lãnh đạo. Mỗi nhóm có một người đứng ra lãnh đạo. Lãnh đạo để làm gì? Không phải lãnh đạo để làm lớn làm láo, để chúng ta không phải như rắn không đầu. Để chúng ta muốn xuống đường biểu tình ôn hòa thì chúng ta phải có một phương pháp ôn hòa thật sự. Chứ đâu phải anh muốn xuống đường, anh A muốn đi hàng 2, anh C muốn đi hàng 1 là đi đâu. Đó là như vậy. Thì Đăng không có muốn nói nhiều. Kính thưa đồng bào, kính thưa quý vị, trong chu kỳ 2017 cộng 3 là 2020, tức là 2017, 2018, 2019 và 2020. Những cái thuyết trong thời gian này, trong cái chu kỳ này, nó sẽ xảy ra rất nhiều sự cố và biến cố trọng đại, ảnh hưởng đến nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam. Các vấn đề, những cái sự cố biến cố này nó không dừng ở chỗ vụ Trịnh Xuân Thanh, không dừng ở chỗ Trịnh Vĩnh Bình, không dừng ở chỗ là nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam. Họ nói rằng họ thừa nhận cái tính hợp danh hợp pháp của Việt Nam Cộng Hòa trước đây, của chính phủ Sài Gòn trước đây, mà còn rất nhiều cái sự cố và biến cố xảy ra trong thời gian sắp tới. Và nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam, nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam càng cưỡng lại bao nhiêu thì càng sẽ bị đưa vào cái sự dễ dàng sụp đổ bấy nhiêu. Chu kỳ 2017 cộng 3 đến 2020 là cái chu kỳ nó nói lên cái sự
tồn tại hay sự diệt vong của nhà cầm quyền Cộng sản Hà Nội, của nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam. Cho nên cái thỏa mãn của chế độ này, thỏa mãn của chế độ Cộng sản Việt Nam này, nó sẽ phải chấm dứt trước năm 2020. Nó phải thay đổi, nó phải thay đổi bởi một chế độ khác. Và chế độ Cộng sản Việt Nam hiện tại nó không thể nào tồn tại vượt quá 2020. Trong thời gian sắp tới, nó còn nhiều cái sự cố và biến cố vô cùng trọng đại đưa đẩy cái chế độ Cộng sản Việt Nam hiện tại này nó phải thay đổi bởi một chế độ khác. Cái sự cố gắng vá víu cưỡng lại của Đảng Cộng sản Việt Nam đối với chế độ này thì càng đưa họ vào cái sự nhanh chóng bị đào thải. Xin đồng bào quý vị hãy để ý tất cả những điều mà tôi nói đây trong những ngày sắp tới nó sẽ diễn ra. Bài nói chuyện của tôi ngày hôm nay đến đây là chấm dứt. Xin chào đồng bào quý vị trong những bài nói chuyện kế tiếp. Kính chào.